Hôm nay Vân sẽ làm món cơm hào tay cầm. Món nhanh trong 30 phút nhưng ngon miệng và bổ dưỡng. Đây là các nguyên liệu Vân dùng cho món cơm hào tay cầm hôm nay. Vân mua được hào trong hộp này rất là ngon và ngọt. Từ khi mua loại này Vân kết nó luôn và lúc nào muốn ăn hào là có ngay, rất là tiện. Hào này được nuôi ngay tại bang Washington. Hộp được đóng rất kín như thế này ha, nên hào vẫn giữ được độ tươi ngon. Một hộp như vậy là nửa bao. Hào có nhiều chất dinh dưỡng tốt cho cả nam và nữ, lại có hàm lượng calorie thấp nên rất thích hợp cho chế độ dinh dưỡng giảm béo. Hào tươi và đã được làm sạch sẽ rồi nên Vân chỉ rửa sơ dưới vòi nước rồi để ráo. Với nửa bao hào thì Vân chỉ nêm nửa muỗng cà phê muối. Ướp với muối làm hào săn lại và mặn mà hơn, khi ăn sẽ ngon hơn. Rỡ cho hào bám đều với muối, rồi để sang một bên. Vân dùng loại gạo hạt tròn cho dẻo và ngọt hơn, nhưng dùng gạo nào cũng được. Gạo Vân chỉ rửa sơ dưới vòi nước để rửa sạch lớp bột vịn bám lâu ngày bên ngoài hạt gạo. Xong để gạo cho thật ráo nước. Vân chỉ dùng khoảng nửa gói nấm bán ở chợ. Cắt bỏ phần gốc đi rồi tách rời ra từng cây nấm. Xong Vân cũng rửa nấm cho sạch rồi để ráo. Có nấm nào thì dùng nấm đó, không có cũng được ha. Vân dùng nửa củ cà rốt, gọt vỏ cho sạch. Vân đeo bao tay vào để bào cà rốt thành sợi nhỏ để không phải cắt vào tay, bởi vì cái bào này rất là bén. Hoặc cắt bằng dao cũng được, miễn sao cà rốt có sợi nhỏ càng đều nhau càng tốt, để cà rốt chín cho đều, không bị cái cứng cái mềm quá bụng ra, ăn mất ngon. Khoảng 3 cây hành lá. Cắt phần gốc trắng để riêng. Phần lá cắt nhỏ cũng để riêng. Phần gốc này Vân cắt ra từng sợi nhỏ như vậy. Gọt vỏ một củ hành ta. Hành này Vân sẽ phi cho vàng thơm rồi xào với gạo. Vân cắt như kỹ thuật cắt hành tây vậy, để cắt cho nhỏ ra. Xào gạo với dầu hành phi thơm làm cơm ra thơm ngon hơn và hạt gạo cũng chín đẹp hơn. Nhưng muốn cho nhanh bỏ qua bước xào gạo cũng được luôn. Làm nóng chảo trên lửa cao trung bình. Cho tí xíu dầu vào. Cho hành tím vào nè, phi cho thơm. Cho gạo đã ráo nước vào. Xào cho gạo bám đều với dầu và trong ra một tí. Đổ gạo đã xào vào cái nồi đất ha. Vân dàn cho gạo bằng phẳng trên mặt như vậy. Xếp cà rốt và nấm lên. Lúc này Vân chưa có cho hành vào, vì hành nhanh chín. Vân cho hành vào cùng lúc với hào. Nửa củ cà rốt cắt sợi là vừa khéo luôn. Xếp hết lên ha. Đổ 2/3 cúp nước dùng từ xương gà vào. 2/3 cúp đo lường của Mỹ là 158ml. Hoặc dùng nước lạnh với tí muối cũng được, nhưng sẽ không ngon bằng nước nấu từ xương. Bật lò ở lửa cao trung bình, nấu cho đến khi cơm sôi. Nấu khoảng 10 phút, Vân mở nắp thì nước vẫn còn xâm xấp như thế này, nên Vân đậy nắp, nấu thêm cho đến khi nước cạn. Nấu thêm khoảng 5 phút nữa thôi. Tức là Vân đã nấu tổng cộng 15 phút thì nước đã cạn như thế này rồi. Vân xếp hào lên trên. Hào đã được ướp muối vừa ăn rồi. Hào rất là nhanh chín, hấp khoảng 5 phút là hào đã chín rồi. Cho phần gốc hành lên trên, đậy nắp lại. Lúc này Vân hạ lửa xuống thấp nhất
để hàu hấp chín mà cơm không bị cháy. 5 phút rồi. Hàu chín rồi nhưng cho chắc ăn Vân đo nhiệt độ giữa con hàu. Đạt 62 độ C như thế này là hàu chín rồi. 62 độ C là khoảng 145 độ F ha. Rắc thêm hành lá lên trên rồi ăn thôi. Vân nấu lò điện nên đáy nồi không có được lớp cơm cháy như lò gas có lửa mạnh. Chỉ vậy thôi à. Vân hy vọng các bạn thích video của Vân và nhiệt tình chia sẻ kênh của Vân. Bấm nút like và nhớ đăng ký theo dõi kênh để nhận video mới từ kênh của Vân ha. Vân bới ra chén và ăn đây. Để hàu lên trên mặt cơm cho hấp dẫn. Vắt lên hàu tí xíu chanh ăn ngon lắm. Hàu rất là ngọt và juicy. Cơm cũng rất là vừa ăn. Vị cơm nhẹ nhàng và thơm ngon lắm. Vâng, cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Hẹn gặp lại các bạn lần sau ha.